is, what are three things I should do after a car accident? I think I'm glad you asked that because a lot of people don't know what to do after they get in a car accident. Right. So the three things you want to do are call the police, you want to get medical treatment right away, and you want to speak to a lawyer. Right. So with that first one, you want to stay at the scene of the accident, call the police, and make sure you speak to them when they get there because they will investigate what happened, help you fill out a police report, and that's going to be really important when it comes time to deal with the insurance companies. And always remember, if you need a translator, you can call a family member or a friend or ask the police, and they may be able to get somebody for you. Right. But the second thing, you want to get medical treatment right away. You may not feel the extent of your injuries right away due to the adrenaline from a car accident, but it is important to seek medical treatment right away, even if your injuries are minor. And keep in mind that if you delay your treatment by even 1 or 2 days, the insurance company might not think you're injured, and so they won't pay you a fair amount for your personal injury case. Now, with that third thing, you want to speak with a lawyer and call us right away. We will handle the insurance companies, we will help you get the medical treatment that you need, and we will ensure that you get a fair settlement. And the last thing, it's important to keep in mind that hiring a lawyer will get you 3 times the amount of money in a settlement. Yes, okay, thank you so much. It's a great answer for being on the show right for the first time. Yeah, very straightforward and it's very helpful. Vâng, câu hỏi Agruss vừa đưa ra cho luật sư Mai Bertucci. Đó là những cái điều nào, 3 điều quan trọng nhất là khi mà mình bị đụng xe mình cần phải làm. Thì luật sư Mike vừa trả lời đó là thứ nhất là mình phải gọi cảnh sát, thứ nhì là mình phải đi vào bệnh viện để mình chữa trị ngay lập tức nếu mà mình bị thương tích, hoặc là mình không bị thương tích mà mình có những cái triệu chứng là mình không có feel good, mình bất cứ một cái lý do nào thì mình cũng phải vô trong nhà thương. Cái thứ ba đó là mình phải speak to a lawyer, tức là mình phải liên lạc thẳng với lại văn phòng luật sư để làm cái gì để người ta có thể hướng dẫn cho mình làm những cái chuyện mà mình cần thiết. Thì cái đầu tiên là khi mình call police để làm cái gì, lý do tại sao mình phải gọi cho cảnh sát. Thứ nhất là mình phải lập một cái biên bản, cảnh sát phải đến cái hiện trường đó, người ta lập biên bản và mình phải cung cấp tất cả những cái information, những cái thông tin mà nó cần thiết cho cảnh sát, những cái bằng chứng, tức là những cái evidence là mình phải có. Hoặc là nếu mà quý vị không có thể mà nói chuyện được trực tiếp với cảnh sát đó, vì mình không có hiểu rõ tiếng Anh đó, English đó, thì mình có thể nhờ một cái người nào đó translation, mình có thể gọi gia đình hoặc là bạn hoặc là bất cứ một cái người nào có thể giúp mình để mình giải quyết cái vấn đề là lập cái biên bản với cảnh sát, hoặc là mình có thể gọi thẳng cho Agruss Law Firm thì người ta sẽ có người thẩm dịch cho mình. Cái thứ hai đó là get medical treatment right away. Tại sao mình phải cần làm cái chuyện đó? Mình không có thể để trễ 1 ngày 2 ngày, tại vì gọi là nếu mà mình để trễ 1-2 ngày đó thì gọi là cái sự kiện nó sẽ khó khăn cho văn phòng luật sư người ta làm việc. Mình phải đi vào trong nhà thương thì tất cả những cái hồ sơ mà mình bệnh lý, mình gãy xương hay mình bị một cái nào quan trọng thì nhà thương người ta có cái biên bản, cái record thì mình có những cái đó, thì văn phòng luật sư người ta cần những cái hồ sơ đó. Cái thứ ba đó là mình phải gọi cho luật sư ngay lập tức, là tại vì khi mà mình gọi cho luật sư thì luật sư biết những cái chuyện nào mà mình cần phải làm. Ví dụ như mình không có bảo hiểm hay là mình có bảo hiểm, hoặc là nếu mà mình không có được gọi là vào nhà thương treatment thì người ta có cái hệ thống của người ta để người ta giúp đỡ cho mình đi vào nhà thương để mình chữa trị. Và sau khi đó thì người ta sẽ bằng mọi cách để người ta làm cho cái settlement, tức là khi mà người ta được cái tiền mà bồi thường nó một cách rất là thỏa thuận. Thường đó là bảo hiểm người ta không có muốn trả tiền cho mình nhiều, nhưng mà nếu mà mình có luật sư và mình có những cái information thông tin, người ta có thể trả gấp 3 lần, 3 times. Cho nên đó là những cái benefit của mình, những cái điều quyền lợi của mình. Yes, thank you for your answer. Yeah. The next question is this important to have a car insurance? It's a really good question. So the short answer is yes, it's the law in Illinois. You have to have car insurance. So for some reason, if you are pulled over, you're in an accident, and you don't have proof of car insurance, you can actually get a $500 ticket. Okay. So yes, everyone needs to have car insurance. It's the law. You'll get a ticket if you don't have it. And then what's also important about car insurance, which people may not think of as well, is because typically people think, I have car insurance, to protect me if I'm in an accident, I'm at fault to pay the damages for the other car. Right. But in Illinois, in addition to having it be required to have auto insurance, when you get auto insurance, you have something called uninsured motorist coverage that's required too. So
if you're involved in an accident and the at-fault driver doesn't have insurance, you're allowed to go after your own insurance company for your damages. So, one, it's the law, you need to have car insurance. And then two, keep in mind, having car insurance protects you from other people out on the road who don't have insurance. Right. Okay, thank you. Vâng, câu hỏi vừa đưa ra đó là cái car insurance, cái bảo hiểm xe nó có quan trọng hay không? Thưa vâng, yes, có nghĩa là mình phải có cái insurance đó, mình không thể nào không có cái bảo hiểm cho car insurance nó rất là quan trọng. Quý vị phải có, là tại vì luật của tiểu bang Illinois State là luật của tiểu bang bắt buộc quý vị phải có. Nếu mà quý vị không có là mình phải trả một cái penalty, một cái fine là $500. Ok, cho nên khi mà mình sử dụng cái xe của mình thì quý vị nhớ mình cần phải có insurance, car insurance. Nếu không có là mình có thể phải trả $500, mà ngược lại nó sẽ có nhiều cái điều rắc rối nếu mà mình gặp cái tai nạn. Thì luật sư Mike cũng nói rõ thêm đó là khi mà mình đụng xe đó, mình có cái insurance thì cái đầu tiên là cái insurance nó bảo vệ cho xe mình. Còn nếu mà mình đụng xe, mình đụng người ta đó là cái fault của mình đó, thì cái insurance nó sẽ trả tiền cho cái sự hư hại của cái xe đó, property damage của cái người mà mình đụng. Còn nếu mà mình không có, hoặc là cái người kia không có đó, thì coi như là mình phải móc tiền túi. Còn khi mà mình có cái bảo hiểm đó, thì nó có một cái phần nó gọi là uninsurance motorist, thì mình phải mua thêm, mình phải có cái đó để nó bảo vệ cho mình. Nếu mà người ta đụng mình mà người ta không có insurance thì mình bắt buộc mình phải dùng cái insurance để mà người ta bồi thường. Thứ nhất là xe hư của mình, thứ hai nếu mà mình phải vào nhà thương, thứ ba là nếu mà có những người nào ngồi trong xe, mình phải có đủ tiền để mình trả tiền cho những người ngồi trong xe. Cho nên nếu mà quý vị mua car insurance là quý vị cần phải có cái motorist uninsured. Cái đó rất là quan trọng trong cái điểm mà luật sư Mai vừa trình bày. Và quý vị nên nhớ rằng bắt buộc lúc nào mình cũng phải có car insurance, tại vì cái đó là cái luật của Illinois State, luật của tiểu bang, mình cần phải có. Yes, thank you. It's very important about the insurance, because I know a lot of people, they they don't care. They say, well, I'm not driving this car for long. That's right, no way. Right. And once again, insurance, you can get entry-level insurance for not a lot of money. Right. So even if you can't afford, the best insurance or a lot of insurance, just get something. It's so Right. important. Right, yeah. Vâng, luật sư Mai cũng tiếp theo một tí xíu nữa, đó là nếu mà quý vị không có đủ tiền thì quý vị có thể mua cái car insurance ít thôi, gọi là cái số nhỏ thôi, để mình bảo vệ cho mình. Cái thứ hai, mình không bị phạt. Đó là cái điều rất là quan trọng. Yes, thank you for your answer here. Next question for Mr. Mike Bertucci as well. Can I go to jail if I cause a car accident? Okay, that's a good question. So no, you won't go to jail, but it is important that you don't leave the scene of the accident, because you want to make sure you, like we talked about before, call the police, speak to them and make sure that they fill out the police report. Right. Okay. Vâng. Câu hỏi vừa đưa ra đó là nếu mà trong trường hợp mà mình đụng xe, mình có thể mình phải vô tù hay không? Thì cái câu trả lời là luật sư Mai vừa trả lời đó là không. Nhưng mà mình cần phải có cảnh sát ở tại cái hiện trường, ok, để người ta làm cái report đó. Và cái thứ hai đó là trong cái report đó mình là cảnh sát, cái biên bản người ta lập nó phải đầy đủ tất cả những cái thông tin, nó gọi là cái evidence đó. Mình phải có những cái evidence đó để cho người ta làm việc, để người ta có thể là giúp mình. Thứ nhất là mình không phải bồi thường, thứ hai đó là tránh được cái tình trạng mà mình phải đi ra tòa để mình appear ra tòa. Khi mà mình ra được court thì phải có cái sự tranh cãi. Mình không phải vô tù, nhưng mà mình phải cẩn thận là nếu mà mình không có cái police report một cách chi tiết đó, thì nó rất là có hại cho mình nhé. Right. Thank you for your answer. Next question is, should I stay at the scene of an accident if the accident was minor? Yes, you always want to stay at the scene of the accident, and here's why. Typically speaking, the police will come to the scene of the accident. We've talked to clients recently, and depending on how severe the accident is, and depending on the time of day,
even though the police don't come to the scene of the accident, you can still call it in, report it. You want to have some sort of documentation. You can always go to the police report after, or you can always go to the police station afterwards to fill out a police report. But the reason you want to stay at the scene is typically the police will come. You want to have some sort of documentation of the accident, and that's for insurance purposes, even if it's just property damage. You want to have proof the accident happened, and you want to also make sure that everyone's information gets in the police report. Also, what happens oftentimes with our clients is you may think it's a minor accident, you've got a lot of adrenaline, and you don't really feel your pain until the next day. Right. And then if you go get medical treatment and you want to pursue a personal injury case, if you didn't stay at the scene, there's no documentation of it, and then the insurance company on the other side is going to say, well, it wasn't serious, there's no police report, how do we know you got injured in the accident? So stay at the scene, wait for the police to come, call the police, and for some reason if the police are busy and they don't come, make sure you end up filling out some sort of police report, whether it's later that day or the next day at the police station, because the bottom line is you want to exchange information and have documentation that an accident happened. Okay, all right, thank you. Câu hỏi vừa đưa ra đó là mình có cần phải ở tại cái hiện trường khi mà mình đụng xe hay không? Cái điều đó rất là quan trọng. Thì luật sư Mai vừa trả lời chắc chắn cái điều đó là rất là quan trọng. Mình phải ở tại cái hiện trường đó, mình đụng xe dù lỗi của mình hay là không phải lỗi của mình. Thứ nhất, thứ hai là mình phải kêu cảnh sát, và khi mà police đó, cảnh sát làm report đó là mình phải cung cấp tất cả những cái sự kiện xảy ra nó rõ ràng. Nếu mà trong trường hợp mà không có cảnh sát, mình cũng phải làm thế nào để mình báo cáo với lại cảnh sát trong cái ngày đó, thì mình cũng phải báo cáo cho cảnh sát để cảnh sát có cái biên bản, vì cái biên bản rất quan trọng. Nếu mà quý vị mà bị đụng xe mà không có cái biên bản, thí dụ như ngày hôm trước thì mình không có sao cả, nhưng mà một vài ngày sau mình sẽ feel có thể sick, tức là mình bị bệnh này kia nọ, thì cái insurance nó sẽ deny mình, nó sẽ nói là ok, cái accident nó là minor, tức là chuyện nhẹ thôi, không có một cái biên bản nào, không có thể chứng minh được cái điều nào cả. Thì như vậy thì rất là khó để cho insurance, mình đòi hỏi insurance nó phải trả cái tiền compensation của mình. Cho nên mình cần phải ở cái hiện trường, và quan trọng nhất là mình phải gọi cảnh sát và mình phải nói chuyện với cảnh sát, mình phải đưa ra tất cả những cái bằng chứng nào nếu mình có. I got a question when we talking about the police report. Sure. It's very important about the witness. If we have a witness, does it help the case or not? Or some cases it's not a minor, but if we have a major impact, so the witness is important for the insurance and also for the lawyer, right, to prove the case. Wow. Right, and that's another reason why you want to stay at the scene and also fill out the police report. Is if there's any witnesses to the accident, they will be listed in the police report. Right. And that's one of the first things when a client hires us. What we do is we look at the police report, we reach out to the witnesses, and we get statements from them to make sure that their version of the events and what happened line up with what our client says happened at the accident. And look, if it's a rear-end accident and, who's at fault is not a big deal, it's not disputed, the witnesses aren't necessarily as important. But a lot of times in car accidents, you'll have multiple versions of what happened. It'll be an intersection accident, or I had the green light, but the other person's saying they didn't. So yeah, 100% you want to get witness statements. And that's also another super important reason why you want to stay at the scene and fill out a police report. Okay. All right, thanks. Một câu hỏi nhỏ thêm đó là về cái vấn đề cái nhân chứng. Thì luật sư Mai vừa trả lời là cái vấn đề mình kêu cảnh sát, và thứ hai là sao, là những cái nhân chứng đó nó rất là quan trọng, là tại vì sao khi mình đụng xe nó có nhiều cái trường hợp người này sẽ đổ lỗi cho người kia, là người ta chạy cái đèn đỏ red light, Budapest red light, hoặc là đến đó gọi là stop sign, người ta không ngừng lại, thì những cái tranh cãi đó mình không có thể nào mà mình nói cái người nào trúng người nào sai, chỉ có là trên căn cứ trên cái biên bản của cảnh sát. Cho nên mình phải ở tại cái hiện trường đó. Cái thứ hai nữa, nếu mà mình có những cái nhân chứng, cái witness, thì cái nhân chứng đó, những cái câu nói của người ta có thể giúp cho luật sư, tại vì luật sư người ta sẽ liên lạc thẳng với lại những nhân chứng đó để người ta tìm ra những cái câu hỏi nào, cũng như là những cái vấn đề nào nó phù hợp và nó chính đáng và nó đúng, cái vấn đề nào là đúng, nó right và nó fair. Ok, thì như vậy đó thì người ta sẽ giúp cho mình mà được cái tiền bồi thường đó nó thỏa đáng hơn. Yes, thank you for your answer here. Next question is, after a car accident, should I speak with the insurance company if they call me?
No, and this is really important, so I'm glad you asked that. No, you should not speak to your insurance company or any insurance company because they don't have your best interests in mind. The insurance companies, whether it's yours or the defendants, want to minimize the claims and minimize the amount of money that they have to pay you. Yeah. So they are really only looking out for themselves. Right. So you should let Agruss Law Firm deal with the insurance companies so that you can focus on recovering. Okay, alright, thanks. Câu hỏi Andy Cruz vừa đưa ra đó là mình có cần phải gọi cho insurance hoặc là mình nói chuyện với lại cái insurance của mình hay không? Thưa không. Khi mà mình có involve, tức là mình bị đụng xe hay là mình đụng người ta at fault, thì mình không có, cái quan trọng nhất là mình phải gọi cho Agruss Law Firm hoặc là bất cứ một cái văn phòng luật sư nào. Để đầu tiên là mình phải hiểu là thứ nhất, insurance, car insurance company đó là những cái công ty bảo hiểm á, người ta không muốn trả mình tiền nhiều. Cái thứ hai đó là người ta không có cho mình biết những cái sự thật là mình phải làm cái gì, là lý do là người ta không có muốn bồi thường quá nhiều tiền. Cái thứ ba đó là không có lợi ích cho người ta, thì người ta phải bằng mọi cách để người ta minimize, tức là người ta trả ít nhất, thấp nhất, mặc dù đó là mình có đóng tiền bảo hiểm, mình có full coverage hay là không. Đó, cái chuyện đó người ta không care. Cái chuyện mà người ta care đó là đầu tiên người ta không muốn trả tiền mình, thì đó là lý do tại sao mình phải có lawyer, mình phải gọi cho Agruss Law Firm. Thì luật sư của Agruss Law Firm người ta biết làm những cái điều nào cần thiết. Cho nên trở lại cái vấn đề chính là mình không cần phải gọi cho insurance, nghĩa là mình không cần phải gọi cho người ta, mà mình có luật sư của mình thì để cho luật sư mình, người ta sẽ lo cái công chuyện của mình. Vậy thì nếu mà quý vị nào có không may mắn đó mà get involved trong cái car accident đó, thì mình có thể gọi cho Agruss Law Firm, tại vì người ta sẽ giúp cho mình và người ta không có charge mình những cái tiền nào cả. Người ta chỉ ăn tiền mình khi nào mà cái settlement thôi. Đó, cho nên tất cả quý vị đừng có ngần ngại mà gọi cho Agruss Law Firm. Vâng, chúng tôi sẽ trở lại sau một số thông tin mà. Yeah, we'll take a short break and we'll be back. Thank you. Chào quý vị. Tổ hợp luật sư Agruss là một tổ hợp luật sư có trên 1.000 đánh giá 5 sao. Tổ hợp luật sư có rất nhiều luật sư kinh nghiệm chuyên lo về nhiều lĩnh vực khác nhau. Trong đó, chúng tôi có luật sư chuyên lo về thương tích gây ra bởi tai nạn xe cộ, bị thương tích tại nơi làm việc hoặc trong siêu thị, người thân bị ngược đãi trong nhà dưỡng lão, sơ suất trong y khoa hoặc thương tích bị thú nuôi tấn công, các vấn đề quấy rối đòi nợ, vấn đề bị sai sót trong điểm báo cáo tín dụng của quý vị. Bên cạnh đó, chúng tôi còn có luật sư chuyên lo về các vấn đề hình sự, phạm pháp, DUI, lái xe bị phạt tích cực, luật sư chuyên về gia đình, ly dị, công chứng, di sản, thừa kế tài sản, thiết lập di chúc, luật sư về mua bán nhà cửa hoặc mua bán tiệm nail, mua bán cơ sở thương mại, tranh chấp kiện tụng cơ sở thương mại. Luật sư về khai phá sản sẽ giúp quý vị nếu quý vị không còn khả năng trả nợ và muốn làm lại từ đầu. Luật sư về di trú, bảo lãnh thân nhân sang Mỹ, du lịch, du học, EB3, EB5 và các vấn đề thẻ xanh, thi quốc tịch. Nếu quý vị cần giúp đỡ, xin vui lòng liên lạc với Ngọc. Số điện thoại là 773 906 9999, 773 906 9999. Xin chân thành cảm ơn quý vị. Vâng, chúng tôi xin trở lại với chương trình Talk Show ngày hôm nay về law, về luật và đời sống. Hy vọng tất cả quý vị sẽ có những câu hỏi cũng như là những cái điều nào mà quý vị vẫn còn nghi ngờ về vấn đề tai nạn xe hơi thì quý vị có thể gọi về Agruss Law Firm. Số phone ở trên màn hình hoặc là có thể gọi thẳng cho Quý Ngọc. Thì chúng tôi sẽ cố gắng giúp cho tất cả quý vị có những cái câu trả lời rất là đích đáng. Yes, thank you for your time and your patience here. Okay, I try to recapture everything for the Vietnamese audience right here. The next question for you is, if I'm injured in a car accident and I do not have health insurance, how can I receive medical treatment and who will pay for the bill?
It's a very good question, and a lot of people who are involved in car accidents who don't have health insurance are very concerned about this issue, which is who's going to pay my bills. Right. And this sort of goes off of what Mike was just answering, with speaking to insurance companies. So the moment we get retained, we reach out to the insurance companies and we let everyone know, hey, we represent this person. All the communications come through us. The next thing we do is we make sure our clients get proper treatment, whether they have health insurance or not. We have a network of doctors who we've worked with over the years, whether it's orthopedic physician, pain management doctor, physical therapist, whatever it may be, whatever our clients need, we have a network of doctors. And we've developed a relationship where if one of our clients does not have health insurance, what these doctors will do is they will provide treatment to our clients and they will lien the file. Right. And what that simply means is rather than send our clients the bill, they send us the bill. And then when we settle the case and we get money from the at-fault driver, we use that money to pay for the medical bills. Okay. So people should know that not only can they get medical treatment after a car accident, even if they don't have health insurance, they can get the treatment, and then we will help them get their bills paid when it comes time to settling the case. And then one other thing I wanted to mention about this as well is most people on their auto insurance policy, so their own car insurance, they have something that's called medical payment coverage. Okay. And you're allowed to use that to pay your medical bills. And once again, this is something that we will investigate and we will take care of. And so I think it's really important for the viewers to know, as Mike was talking about, don't talk to insurance companies. We'll handle that. Yes. If you're injured and you need treatment, whether you have insurance or not, we'll handle that. Okay. And we deal with all of that busy work and making sure our clients are taken care of so they can focus on getting better. Oh, wow. Okay, that's very good information. Everybody need to know, right, about insurance. Câu hỏi rất là interesting vừa đặt ra đó là nếu mà quý vị bị đụng xe trong trường hợp mà quý vị không có health insurance, tức là mình không có bảo hiểm sức khỏe, và làm thế nào để mà mình có được một cái nó gọi là medical treatment, cũng như đó là người nào sẽ trả tiền gọi là cái medical bill. Thì luật sư Mai vừa trình bày rất là rõ ràng là nếu mà quý vị trong trường hợp mà quý vị không có health insurance cũng không sao cả, là tại vì Agruss Law Firm người ta có một cái network của Doctor Network đó, thì người ta có tất cả những cái dịch vụ về y tế, người ta có thể giúp cho mình làm thế nào để mà mình gọi là recovery, tức là mình phải đi vô mình treatment, tức là nếu mà mình có bệnh hay là mình bị gãy tay gãy xương hay là gì đó, thì tất cả những cái network, cái hệ thống của bác sĩ người ta sẽ giúp cho mình đó để mình khôi phục được cái sức khỏe của mình trước. Đó là cái đầu tiên. Quý vị không có phải lo cái chuyện mà mình phải trả tiền, và sau khi mà quý vị đã sức khỏe trở lại bình thường thì luật sư người ta sẽ bắt đầu, người ta sẽ xem coi cái insurance, nếu mà quý vị không có insurance thì người ta sẽ làm như thế nào. Người ta sẽ coi cái insurance của cái người mà bị đụng xe, tức là cái người mà người ta đụng mình đó, người ta có insurance thì người ta sẽ đòi cái tiền bảo hiểm đó, người ta đòi cái tiền bồi thường đó, và sau khi người ta được cái settlement, tức là người ta đã nhận được tiền, thì lúc bây giờ người ta dùng cái tiền đấy để người ta trả tiền cho bác sĩ, và đồng thời người ta cũng trả cái tiền bồi thường cho mình. Cho nên quý vị không có ngần ngại gì. Hệ thống của văn phòng luật sư Agruss Law Firm người ta có tất cả những cái dịch vụ đó, cho nên đó là một cái điều tốt mà tại sao mình phải cần có luật sư. Và nếu mà mình không có cái insurance đó thì mình sẽ bỡ ngỡ, thì văn phòng luật sư người ta phải đi tìm coi cái người mà đụng xe mình, đối phương của mình đó, nó có cái gì thì người ta mới có thể người ta giúp mình. Nếu mà bên kia người ta có bảo hiểm, và đặc biệt nhất là nó có một cái phần nữa là cái insurance, medical insurance payment, thì cái điều đó rất là tốt. Mình không có insurance nhưng mà cái bảo hiểm ở bên kia mà người ta có cái medical payment đó, thì văn luật sư người ta có thể đòi thêm cái tiền đó để người ta trả cái tiền nhà thương cho mình. Cho nên quý vị không có ngần ngại phải lo cái vấn đề là mình không có bảo hiểm. Quan trọng nhất là mình phải có luật sư, tức là mình phải gọi cho Agruss Law Firm để người ta hướng dẫn mình làm những cái điều nào mà mình cần thiết làm. Yes, thank you, Mike. The next question is, for Mike Bertucci, right? Will you handle my property damage claim too? Yes, and we actually do that for free. So we can help you get your car out of storage. We can help you get it repaired. And you won't have to pay us a dime or penny for that service.
which is really unique about Agruss law firm because most personal injury firms don't handle the property damage claim, but we do that. So not only do we handle that for every client as part of every single case, but we also do that for free. Okay, wow, that sounds very generous way. Super. Yeah, I mean, look, we're trying to help people out, and recently we've even helped people out just with their property damage claim. So even if they're not injured, and we're not handling their personal injury case, like by all means reach out to us because settling property damage claims is typically, it's a pretty easy and quick process for us. So if any of the viewers are, in an accident, fortunately not injured, but they've got a property damage issue, by all means reach out and we can help. Ok, vâng, câu hỏi Andy Cruz vừa đưa ra đó là mình có phải trả cái tiền mà là hư xe không? Thì xin thưa hai luật sư Mai vừa trả lời một cách rất rõ ràng là người ta sẽ sửa xe cho mình free, mình không cần phải trả cái gì cả. Thì nếu mà quý vị mà có cái tình trạng mà bị đụng xe mà nếu mà gọi là nó không có tay, nó không ảnh hưởng tới sức khỏe mình thì có vấn đề mà xe mình hư, mình cần phải có xe đi làm. Ok, thì người ta sẽ giúp cho mình và cái tiền mà sửa xe đó người ta không có charge mình, cái đó là cái chắc chắn. Thì thứ nhất đó là người ta phải giống như là cái slogan đó là people first, như là văn phòng Agruss law firm người ta sẽ lo cho mình là những cái chuyện mà nó cần thiết nhất về vấn đề cái property. Thì khi mà mình đụng xe là xe mình phải hư thì mình cần phải sửa, thì bằng cách nào thì người ta sẽ có cái biện pháp cũng như là những cái cách, tức là như thế nào để người ta giúp cho mình để restore, tức là mình phải sửa chữa cái xe mình để mình có thể mình đi làm được, cho nên quý vị không cần phải quan ngại cái chuyện đó. Và cái điều rất là tốt đó là cái mà property damage á, thường là insurance người ta không có muốn đền mình, và đặc biệt nhất là nếu mà mình không có insurance đó thì người ta cũng không có giúp mình, là tại vì sao người ta sẽ gọi là từ chối mình ngay lập tức. Nhưng Agruss law firm là người ta có thể giúp mình bằng mọi cách để mình có thể mình sửa xe. Cho nên nếu mà quý vị có câu hỏi nào hay là get involved trong cái course này thì hãy gọi thẳng cho Agruss law firm. Như vậy xin cảm ơn nhé. Yes, thank you. I think that's the last question for today, right? Sure, and the most important one, right? Yes, okay. So, okay, the last one is a very important one, the most important. What does this cost to hire Agruss law firm? Sure, so the answer is it's free until we get you a settlement. So it's free unless we win your case. And this is referred to as a contingency fee. Okay. And what this means is we take a percentage of the settlement or whatever we get for our client. And what's also important about this as well is our contingency fee is 1/3, and that never changes. Okay. And there's a lot of other law firms out there where before you file a lawsuit, the contingency fee is 1/3, but then after you file a lawsuit, it may be 40%, and then if you go to trial, it may be 50%. Okay. So I think it's really important for the viewers to know that our contingency fee never changes. Right. It's always 1/3, and then the best part about this is we do all of the work. We front all of the costs, we pay for everything, and we work on the case, and we only get paid if we get a settlement. So there's really zero risk for someone to hire us in a personal injury case. We have a really good settlement and winning streak, but look, once in a blue moon we lose a case. And so when we lose a case, it's important for the viewers to know they'll never pay us a penny. So even if the case turns out to be something we can't settle, or for some reason we go to trial and we lose, they'll never pay us a penny for our time. So it's very simple. It's free until we get you a settlement. We take a 1/3 contingency fee. That fee never changes. And even if the case turns out in a way where we don't get a settlement or we don't win, our clients never owe us a penny. So there's really, there's no risk. Yeah, that's very good to me. Yeah. Okay, that's perfect. Vâng, câu hỏi cuối cùng đó là mình có cần phải trả cho Agruss law firm tiền hay không? Thì cái câu trả lời đó là luật sư Mai vừa trả lời là không. Mình không có cần phải trả một cái đồng bạc nào. Trong cái trường hợp mà gọi là người ta không có gọi là settlement được đó, hay là người ta lost cái case đó, người ta không thắng được cái kiện đó, mình cũng không có phải trả gì cả. Nhưng làm sao, cái câu hỏi đặt ra là làm sao để người ta có tiền. Thì thứ nhất là nó gọi là cái tiền mà contingency đó là 1/3, có nghĩa là người ta sẽ làm hết tất cả mọi công việc để người ta đòi cho được cái tiền bồi thường và cái phần thắng về mình. Và sau khi người ta được cái phần thắng về đó thì người ta sẽ charge mình 1/3, và cái tiền đó không có thay đổi, no change. Cho nên nó là cái risk free là như thế nào, là mình không có thua lỗ gì cả.
mình phải trust người ta khi mà người ta nhận cái hồ sơ của mình, người ta biết là người ta làm cái gì. Và cái vấn đề đó là người ta bằng mọi cách người ta đem cái tiền compensation về cho mình, dù người ta có thắng hay là người ta có thua nữa, người ta vẫn không trả mình. Cho nên là mình không có sợ cái chuyện là mình phải trả tiền cho văn phòng luật sư. Nhiều người đó thì thường là người ta nói là khi mà gọi đến luật sư đó thì nó sẽ trả cái tiền này qua tiền kia, nó gọi là hidden fee. Ok, ở đây mình không có một cái hidden fee nào cả, cái gì nó cũng straightforward, nó thẳng thắn, là mình không có gọi là risk free, tức là mình không có lo ngại mình được cái tiền mà bồi thường hay là mình không được quyền tường hay là mình thua cái kiện đó, mình vẫn không trả văn phòng luật sư một đồng bạc nào cả, không trả một gọi là một penny nào cả thì đúng hơn. Cho nên quý vị không có ngần ngại, có thể là gọi thẳng cho Agruss Law Firm thì tất cả người ta sẽ hướng dẫn cho tất cả quý vị một cách tận tình, và người ta chỉ khi nào nhận tiền, khi cái gọi là cái settlement nó xong thì lúc bây giờ người ta dùng cái tiền để người ta trả lại cho tiền nhà thương hay là cho mình, tức là cái tiền bồi thường, và đồng thời cái tiền của luật sư người ta lấy 1/3. Những cái văn phòng luật sư khác thì thường người ta charge sau khi mà mình phải ra tòa, gọi là nếu mà mình phải go to court, go to trial thì từ 40% cho tới 50%. Nhưng mà ở đây thì chỉ có 1/3 cái giá tiền, cho nên là mình không có lo ngại cái chuyện đó. Yes, thank you very much. The time is up too. Okay, I would like to ask you more questions, but then I hope next time so we get more time so we can go in further detail about this settlement case. Before we say goodbye, again one more time, we do appreciate your time and your patience here. Please say goodbye or anything you want to, any message you want to send to your new client and your customer. Sure. Thanks for having us on the show. I'm glad Mike Bertucci was able to join us today, and we will be back next Tuesday with you talking more about personal injury and car accidents, and Mike will be here as well. Yep, thank you for having me on the show, and I look forward to coming on next week as well. All right, yes, my pleasure. Okay, to host the two of you today. Again, thanks very much and have a good day, and see you next time. See you next time. Thanks.